con lấy nón đội vô đi. Được nhiêu rồi đồng chí? Được hai con. Được hai con mới. Hai mới con đẻ. Cá nè, mới đẻ. Hai con cá này nó mới nở. Được bao lớn hả? Bộ đồ nó lấy lên mà luôn cá quần luôn. Trời ơi, được hai con cá này về nhậu chắc bí tỷ luôn á. Nhậu này nhậu tưởng tượng. Hai con cá này nhậu xỉn luôn. Xỉn luôn. Nói chung là mình uống chừng 3 lít là xỉn à. Hai nếu cá còn nguyên. Nếu đừng ăn. Đừng ăn, để nguyên. Giống đi chích cá chòm chứ. Làm trước đi. Sao đem mấy trứng ổng đâu luộc hả? Bơm mấy ốc kia thử coi.